Vâng, chúng ta cùng chờ xem con số đầu tiên anh bạn Jimmy chọn sẽ là số mấy đó nhé. Bạn Jimmy cố gắng nào. Vâng, cho con số đầu tiên bạn Jimmy chọn đó chính là số 7. Chúng ta cùng chờ xem con số tiếp theo anh bạn Jimmy chọn sẽ là số mấy đó nhé. Vâng, và con số tiếp theo anh bạn Jimmy chọn đó chính là số 2. Và chúng ta hãy